Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless we will sing. Oh Lord our God. Let's sing it one time. Come on. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing Your praise. Oh Lord our God. Let's sing it one more time, church. Come on. Oh, praise the name of the Lord our God. Oh, praise His name forevermore. For endless days we will sing Your praise. Oh Lord our God. My body in Calvary, where Jesus bled and died for me, and I His body, come on. And drenched in tears, they laid Him down in Joseph's tomb, waiting till by heaven's throne. Silent still and all alone. Let's raise our hands to heaven. Let's sing it. Let's declare it. Come on, church. Oh, praise the name of the Lord our God.
Oh, we worship you, we worship you. Come on, let's sing in the spirit. We worship you. Hallelujah. Hallelujah. Oh, we praise you, Jesus, this morning. Lord, you inhabit the praises of your people. Amen. Hallelujah. You know, friends, when I was 15 years old, my best friend, his name is Rudy, he passed me a cassette tape. Maybe you don't know what cassette tape is. Go back and ask your parents. You know, full of Indonesian songs. And I remember I was in my room, I played the tape, and the glory and the manifestation of the glory of God, the presence of God came into my room. And I was on my knees crying for hours. I don't know about you, but I'm hungering for the presence of God. Do you love the presence of God? Amen. If you want, why don't we just raise our hands to heaven? Nếu như chúng ta And yêu let's sự việc welcome của the Holy Chúa, Spirit, shall chúng ta we? hãy Let's giơ tay welcome the lên. Holy Spirit. Let's welcome Hãy His chào glory. đón Đức Thánh Linh. Let's sing in the Spirit. Hãy hát ở trong Đức Thánh Linh. Oh, Ramashidi Alabaha. Come on, let's pray. Come on. All over this place. Hallelujah. Shigidi Alamashidi Alabaso, the Lord, we welcome you, Holy Spirit. We welcome your glory. Hallelujah. Thank you, Jesus. Ku bersyukur padamu Tuhan, atas kasih-Mu. Ku bermazmur bagi nama yang sebab Engkau kebenaranku, padamu ku percaya. Betapa mulianya Tuhan, ku rindu menyatakan tinggi kebesaran-Mu Tuhan, menggadasi bumi, tinggikan diri-Mu, menggadasi langit, kemuliaan-Mu, oh Tuhan, menggadasi bumi. Let's sing it together. Padamu Tuhan, atas kasih-Mu, ku bermazmur nama-Mu yang kudus. Oh, come on, church. Sebab Engkau kebenaran-Ku, padamu ku percaya.
kebesaran-Mu, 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 Tuhan mengatasi tôn cao Đức Chúa Trời trên cả thiên đàng. Chúa ơi, nguyện sự vinh hiển của Ngài đầy dẫy khắp đất này. Who compares to you? Who set the stars in Ai có thể so sánh với Ngài? Ai đặt những vì sao vào vị trí của nó? the raging seas that came crashing over me? Who compares to you? You breathe Ai có thể so sánh với Ngài? Đấng mang đến ánh sáng vào buổi sớm mai, hy vọng của cả đất này, is rest assured. đang ở trong tình yêu vĩ đại của Ngài. You are magnificent, eternally Ngài thật lộng lẫy, wonderful. đời đời tuyệt vời, vinh hiển. Jesus, no one ever will. Không ai sẽ có thể so sánh được với Ngài. Không ai sẽ có thể so sánh được với Chúa Giêsu. Come on, church, we're singing. Where the evening fades, where the evening fades, you call for songs of joy. Dù buổi đêm có tối đi tàn đi, thì chúng ta vẫn có thể kêu gọi được sự vui mừng. We are children. Hay khi sớm mai thức giấc, chúng con là con cái của Ngài, chúng ta sẽ gọi tên Ngài. Ngài là Đức Chúa Trời, lộng lẫy oai nghiêm, đời đời tuyệt vời.
cho sự vinh hiển của Ngài chính là điều mà lòng của chúng con khao khát. Con được đắc thắng bằng sự hiện diện của Ngài, Chúa Trời ơi. Thánh Linh ơi, Ngài được chào đón ngay tại nơi này. Xin đến tuôn đổ tại nơi này và đổ đầy vào không khí này của Chúa. Amen. Amen. Why don't you just lift up your hands to heaven this morning Mari kita angkat kedua tangan kita pada pagi hari ini and say this. dan katakan ini. Hãy giơ tay hướng Say, về Holy thiên đàng Spirit. sáng hôm nay Katakan và Roh nói rằng: Kudus. Đức Thánh Linh ơi, You are welcome here. Ngài được chào Kami đón tại menyambut nơi Engkau này. di tempat ini. Move in this place today. Xin vận hành Bekerjalah tại di nơi này tempat ngày hôm ini nay. pada hari ini. Speak to us today. Berbicaralah chúng kepada con ngày kami hôm nay. pada hari ini. In Jesus' name. Trong Di danh dalam của nama Chúa Giêsu. Yesus. Amen. Amen. Amin. You can be seated. Silahkan duduk kembali. Well, we're in for a wonderful time this morning. Dan kita Kita đang ở trong sudah một buổi sáng rất là memiliki tuyệt waktu vời yang hôm nay. luar biasa pada pagi hari ini. We're going to hear from two powerful leaders in the kingdom of God. Dan Chúng kita ta sẽ akan nghe mendengarkan được từ dari hai dua diễn giả vô cùng pemimpin tuyệt yang vời của vương dahsyat quốc Đức Chúa di Trời. dalam kerajaan Allah. And I'm going to introduce both of them to you and then Và let tôi them sẽ come and minister. Saya Dạ, akan sẽ memperkenalkan giới thiệu dua hai pembicara người ke đó depan với ini quý kepada vị saudara và dan họ kita sẽ akan đến menyambut để mereka. giảng Up lời Chúa. first this morning Pembicara kita pertama đầu tiên pada của buổi pagi sáng hari hôm nay. ini, is Pastor Tuck Yung Yang. dia adalah Mục sư Pastor Tak Tuck Yung Yung Yang. Pastor Tuck is the co-founder and senior pastor of Cornerstone Community Church in Pastor Tuck- Singapore. Pastor Tak ini Pastor adalah Tuck là pendiri, người salah satu đồng pendiri sáng dan lập juga senior của pastor hai hội dari thánh, gereja Corner Cornerstone yang Church ada ở di Singapura. Since he and his wife Daphne co-founded the church, Dia bersama dengan istrinya mục sư và Daphne vợ của mình là ikut người mendirikan đồng sáng lập gereja ra hội thánh này. Cornerstone. they've planted over 150 churches, nhà schools, Cornerstone. orphanages, and Bible colleges around the world. Mereka merintis Cũng là người đã giảng dạy gereja-gereja, ở các, panti trường asuhan, kinh sekolah thánh trên khắp thế Alkitab, giới. sekitar 150 jumlahnya di seluruh dunia. Pastor Tuck is the vice chairman of the Empowered 21 Asia Cabinet.
Dan Pastor Tak ini juga Pastor sebagai Tak cũng là wakil mục sư pemimpin Tak là một, untuk phó, kegerakan giống như là phó chủ F31 tịch của Asia. He has a heart for revival. Dia Empower memiliki 21. hati untuk Và ông kebangunan có tấm rohani. lòng He's a man of integrity muda. and a man of prayer. Beliau Ông ini là một người adalah đã orang của yang sự công chính, berintegritas một dan người orang công yang chính suka của Chúa. berdoa. And he is a prince in the church. Dan dia adalah tentunya He's like not a king, but a prince. dia bukan giống như là raja ông là tetapi một cái người pangeran gitu ya. lãnh He's a đạo wonderful hoàng man tử of ở God. trong Dia hội adalah thánh của pria Chúa vậy. yang dahsyat, Và yang một người luar rất là tuyệt vời. biasa. After Pastor Tuck preaches to us, Nanti setelah sau Pastor khi Tak một sư berbicara Thắc giảng untuk rồi, kita, we're going to go back into worship, kita Chúng ta sẽ akan có masuk thời ke gian dalam để penyembahan thờ phượng một sekali chút. lagi. and then we're going to hear from someone who's no stranger to this house. Lalu Và kita chúng ta sẽ akan nghe một diễn menyambut giả khác pembicara là một kedua người yang tidak không hề asing lạ lagi gì bagi đối với kita, hội thánh của Prophet. chúng ta tại đây. Đó Beliau là adalah nhà seorang tiên tri nabi Cindy Jacobs. Cindy yaitu Jacob. Cindy Jacobs. Mama Cindy Mama Cindy, Mama is an Cindy author. beliau adalah penulis buku, She's a speaker. beliau là juga một seorang tác giả, là pembicara, một diễn She's a giả, teacher seorang là một người thầy pengajar, giáo viên, with a heart for discipling the nations dan tentunya tấm memiliki lòng hati để untuk môn đồ hóa memuridkan cho các bangsa-bangsa, in the areas of intercession and prophetic. khususnya ở dalam trong cái lĩnh area vực cầu doa thay, syafaat cầu nguyện. dan profetik. và tiên tri. She has an amazing biography. Dan tentunya biografinya sungguh luar biasa. But more than that, Tetapi lebih daripada itu, she is a true mother in the faith. dia Và có một benar-benar cái imannya lịch, itu dahsyat. gọi là Everywhere I go in the world, Kemanapun saya pergi keliling dunia, I find people doing great và things có for một tấm God. lòng Saya cho menyaksikan công việc banyak của Chúa orang và bất kỳ melakukan nơi nào tôi đi perkara-perkara trên yang thế giới dahsyat tôi untuk thấy Tuhan. And I nhiều see người a common đang làm thread. những điều vĩ Dan đại saya cho melihat Chúa. ada satu jalinan thấy những benang người bạn merahnya. quen. Usually at some point in their ministry, Dan biasanya di dalam trong satu một cái titik mục vụ nào dalam đó của pelayanannya, họ. God has sent Cindy Thì Jacobs Đức to their Chúa Trời church đã Tuhan sai sudah Cindy Jacob mengutus đến Ibu hội thánh Cindy của họ Jacob di dalam gereja to mereka bring direction untuk memberikan mang đến những cái arahan sự to chỉ bring dẫn của breakthrough, Chúa, untuk mang đến những sự membawakan bứt phá terobosan, của and to Chúa bring increase. dan juga và untuk mang đến một cái sự gia meningkatkan. tăng ở trong Cindy hội thánh served đó. on the Empowered 21 Global Council Dan Ibu Cindy juga Cindy melayani Jacob di cũng là ở Empowered trong một, 21 Global người Council Since diễn the giả very thành viên beginning. của sejak dari Đại hội mulanya. Empower And I'm very từ honored to những call cái her thời my gian rất friend. đầu tiên. Dan saya sungguh terhormat dapat memanggil beliau sebagai sahabat saya. And she's going to come and deliver the word of the Lord to us Nanti this cũng beliau morning. juga sẽ akan đến để có menyampaikan lời Chúa firman cho Tuhan chúng ta kepada sáng ngày kita. hôm nay. And so would you put your hands together right now and welcome Mari Pastor chúng ta hãy Tuck. vỗ kita tay berikan và tepuk chào tangan dan mừng kita akan sư Thác. sambut Pastor Tak. Well, good morning to you, ladies and gentlemen. What a great joy it is to be in the house of God. Xin chào mừng tất cả quý vị, thật là vui mừng lớn khi được ở trong nhà Can của somebody Jehovah. just make a loud noise to the Lord? Let's shout Hãy unto hô God with a vang voice cho of Chúa của triumph. chúng ta sáng ngày hôm nay. Sukacita keras untuk Tuhan. Well, it's such a great joy to be here today, this Thật morning, là in một this sự vui beautiful mừng lớn auditorium. khi được Sangat ở đây bersuka ngày cita hôm bisa nay. berada di dalam auditorium yang luar I want biasa to pagi thank hari Dr. ini. Billy Wilson, Pastor Nico, Dr. Nico for this amazing privilege. Tôi Saya mau muốn berterima cảm ơn kasih kepada mục sư Dr. Billy Wilson juga cũng kepada như mục Dr. sư Nico untuk vì semua ơn kesempatan yang đặt luar ơn biasa. lớn And lao I này. don't take this lightly. Dan Và saya tôi tidak không xem meremehkan nhẹ điều ini. này. Because of time, ladies and gentlemen, I want you all to stand up for a few moments. Karena waktu yang terbatas, saya minta kita semua untuk bangkit berdiri And I bersama-sama. want to pray today. Dan saya mau berdoa hari ini. And let's welcome the Holy Ghost. Hãy Dan mari ngợi kita khen Chúa và sambut Roh chào mừng Kudus. Đức We Thánh Linh. want the Holy Spirit. Chúng Kita ta inginkan Roh muốn Đức Kudus. Thánh And we Linh. want the fear of God in this place. Dan Chúng ta kita muốn minta sự hiện rasa diện của Đức takut Chúa Trời akan ngay tại Tuhan nơi di này. tempat ini. Lord, we have not come to be entertained. Chúa Saudara ơi, chúng con datang không di phải tempat đến ini đây để bukan giải untuk trí. dihibur. We have not come to have our ears tickled. Nhưng mà Kita chúng datang ke con tempat ini đến bukan untuk menggelitik telinga We kita. have come to be changed, để nghe transformed lắng by nghe. your power. Chúng con đến Tetapi đây kita để được datang untuk thay đổi, để diubahkan được dan biến đổi bởi lời ditransformasi Ngài. dengan kuasa. And we thank you that your presence is going to be the evidence of that transformation. Kita Và chúng con cảm bersyukur ơn Chúa bởi bahwa vì sự hiện hadiratmu diện của Tuhan Ngài ada chính di là tempat bằng ini sebagai chứng cho bukti sự biến đổi đó. transformasi itu. I may be the one doing the preaching, Saya có adalah lẽ orang yang tôi sẽ là mungkin người melakukan giảng. khotbah hari but ini. let the Holy Ghost do the one speaking. Nhưng Tetapi mà biarlah hãy Roh để Kudus Đức yang Thánh Linh chính là berbicara. người phán với quý Lord, vị. we seek to be weaponized by heaven today. Tuhan, Chúa biarlah ơi, chúng kiranya con sẽ kami nhìn dikenal thấy oleh những cái vũ sorga khí pada của pagi thiên hari đàng ini. ngày hôm Empower nay. your angels, Lord, Kuasai roh Ngài sẽ làm malaikat-malaikat mạnh to sức itu chúng war con on our behalf.
untuk Chúng con sẽ nhìn thấy berperang những thiên sứ của dalam Ngài pihak hành kami. động Give us chiến đấu thay eyes mặt of cho chúng wonder. con. Berikan kami mata untuk melihat. Fire in our bellies. Api di dalam Chúa cho mắt chúng con nhìn thấy những điều kỳ diệu và lửa đầy dẫy trong lòng của chúng Dan con. kami memberikan pujian Chúng dan con dâng lên Ngài kuasa. mọi And sự everybody ngợi said khen. amen. Dan semua orang Hãy berkata cùng nói amin. You may be amen. seated. Silakan duduk saudara. Before you sit down, ladies and gentlemen, before you Sebelum sit saudara down, duduk, I want you to turn to your neighbor. saya mau Trước khi saudara quý vị ngồi mengatakan xuống, kepada tôi sebelah muốn quý kiri vị kanan quay sang saudara. người bên And I cạnh. want you to say, neighbor, Dan Tôi saudara muốn quý vị mengatakan nói kepada hỡi người anh tetangga, em, saudara, teman, if you knew who I was, kalau nếu như engkau anh chị kenal em siapa chưa saya, quen you biết would want tôi, to bring me out for lunch today. Come on. kamu yang akan thì bayarin saya anh chị makan em hãy siang mua pada bữa trưa cho siang tôi You hari may hôm be nay nhé. seated in the presence of Hãy God. hãy mang bữa trưa đến cho Hallelujah. tôi hôm nay nhé. Just one disclaimer. Ada satu disclaimer saudara. I'm more a preacher than I am a teacher. Saya adalah seorang Tôi pengkhotbah thì daripada là seorang một pengajar. thiên về một The diễn giả, difference là between a người giảng teacher hơn and là a người preacher dạy. is a teacher tells it, Perbedaannya adalah seorang guru akan menceritakan itu. but a preacher yells it. Tetapi Hallelujah. kalau seorang Thường pengkhotbah người dia akan giảng rất là berteriak-teriak nhẹ nhàng, nhưng mà saudara. người giảng thường hay la lối. If you have a Bible with you, I want you to turn with me to the Gospel Nếu- of Luke, the 3rd chapter, please. Kalau saudara bawa Alkitab, saudara buka bersama dengan saya Quý dalam vị có kitab kinh thánh, tôi Lukas muốn quý vị mở pasalnya yang trong Luca ketiga. đoạn 3. Luke chapter 3 and verses 16. Câu Lukas 3 ayatnya yang Luca đoạn 3 câu ke-16. 16. Luca đoạn 3 câu 16. And it says, now as the people were in expectation and all reason in their hearts about John, whether he was the Christ or not, John answered, saying to all, I indeed baptize you with water, but one mightier than I is coming, whose sandal straps I'm not worthy to loose. He Bởi will dân chúng baptize vẫn you with the trong Holy đợi Ghost và ai nấy and đều tự hỏi fire. trong lòng nếu Hallelujah. dân Dimulai dari phải là ayat đấng yang Christ chăng, ke-15, nên tetapi dân karena orang cất tiếng banyak nói sedang cùng mọi người menanti dan rằng berharap, không ta làm phép dan báp têm cho semuanya các ngươi bằng bertanya nước, dalam xong có một hatinya đấng tentang quyền phép Yohanes hơn ta sẽ kalau đến, ia adalah ta không đáng Mesias. mở dây về Yohanes Ngài, chính menjawab Ngài sẽ dan làm phép berkata báp têm kepada cho các ngươi semua bằng orang Đức itu, Thánh Linh và bằng aku lửa. membaptis kamu dengan air, tetapi ia yang lebih berkuasa daripada aku akan datang, dan membuka tali kasutnya pun aku tidak layak. Ia akan membaptis kamu dengan Roh Kudus dan dengan api. Israel had not heard such preaching, not in 1,000 years. Orang-orang Người dân Israel Israel belum pernah chưa từng nghe mendengarkan sự khotbah yang giảng dạy như seperti thế này itu, trước đây. bahkan ribuan tahun sebelumnya. When John the Baptist came, he came in the mantle and the power of the great premier prophet of Israel, Elijah. Ketika Yohanes Pembaptis datang dengan jubah Khi mà Giăng Báp-tít seperti đến, ông Elia, đến sang với nabi cái yang luar năng biasa. His words were like fire on the hearts of Lời people. của ông Kata-katanya mang itu đến lửa seperti trong lòng của api nhiều di người. dalam hati orang-orang. And they were burning with expectation. Dan Và mereka họ đang bị đốt cháy terbakar, với những sự kỳ berkobar vọng dengan mong satu đợi. ekspektasi. Men and women would walk many miles. Laki-laki Nhiều dan người nam, perempuan người mereka akan nữ, họ sẽ datang đi dari bộ cả tempat-tempat hàng yang dặm. jauh. By the tens of thousands Dalam jumlah puluhan ribu orang. under that hot sun, and they would walk in the desert for many miles to where John was baptizing. Họ sẽ Meskipun đi một mereka cái harus chặng datang đường ke rất tempat yang dài, đi gersang băng qua những dengan hoang di mạc bawah để được matahari nghe yang Giăng panas. Báp-tít nói. Yohanes Pembaptis membaptis mereka. What did they come to see? Apa yang mereka cari? What did they come to hear? Apa yang mereka ingin dengar? Did they come to see a Họ man làm blowing in the họ đến để wind? làm gì Apakah vậy? mereka mencari Phải là orang đến yang tertiup để dengan nhìn thấy angin? Did they những come người nào to see a đó đang man nói dressed với in gió fine không? clothing? Apakah mereka datang untuk melihat orang yang berbaju dengan No, baik? sir. Bukan. They came to see a man burned for God. Có Mereka phải họ melihat đến seorang để yang nhìn thấy một người đàn ông ăn mặc kỳ lạ không? Không, họ And John đến the để Baptist lắng was a nghe burning lamb. lời tiếng, Dan lời Yohanes bằng lửa Pembaptis của adalah Chúa, orang yang lời đầy lửa berkobar-kobar. của They Chúa. came to hear a prophet. Mereka đến để datang nghe untuk mendengar nhà tiên seorang tri. nabi. No, more than a prophet. Bahkan Và lebih còn daripada hơn cả seorang một He vị nabi. was the tiên tri. voice of the one crying Họ in the đến wilderness. Dia adalah suara nghe yang tiếng kêu lên berteriak-teriak trong di đồng padang vắng. gurun. The hearts of the people were melting. Hati Lòng của con orang-orang người pada đang tan waktu itu chảy. sedang luluh. That was an atmosphere of revival. Đó chính là Ada bầu satu không khí của sự atmosfer phóng lên. They revival. began to reason in their hearts. Reason in their hearts. Mereka Họ bắt đầu mulai có những cái tiếng nói ở trong lòng Is của this họ. the Christ? Apakah ini Có phải đây adalah là Is Đấng this Christ the không? one that Moses spoke Có about? phải là đây là đấng mà Môi-se đã nói And không? John the Baptist stood. Dan Yohanes Pembaptis Và He rồi berdiri. said, I'm not the Christ. Dan dia Giăng Báp-tít katakan aku đứng lên bukan và nói, He tôi said, không I'm phải not là the đấng prophet Christ. that Moses talked about. Tôi không phải là người đấng mà Môi-se đã He said, nói. I'm just a voice in the Tôi wilderness. chỉ Aku là adalah tiếng kêu suara lên yang trong berbicara hoang di mạc. padang gurun. He said, oh, but make no mistake, he is coming. Tetapi jangan Ông nói salah rằng bahwa dia pasti chính Ngài datang. He said, đấng I ấy đang baptize đến. with water. Dia katakan Ông aku nói membaptis tôi engkau sẽ làm dengan phép báp air. têm But bằng he nước. who is coming is so far superior than I. Nhưng He will Ngài ấy baptize sẽ you with the đến Holy năng Ghost and quyền fire. hơn tôi Tetapi dia và yang sẽ akan làm phép báp datang têm itu cho các lebih ngươi besar bằng thánh linh và bằng daripadaku. lửa. Dan dia akan membaptis engkau dengan Roh Kudus dan api. There are two Baptists in the Bible. Ada dua baptisan di dalam Có I'll hai introduce you to báp têm the ở trong first Kinh Thánh. Baptist.
Yang pertama, baptisan yang Let me pertama. introduce you to the second Baptist. Dan saya akan berbicara tentang baptisan yang kedua. Now, Tôi for sẽ giới baptism thiệu to take place, cho Ketika hai cái baptisan itu, mà báp you têm need này, three báp tem things. này. Ada 3 hal yang terjadi. you need the baptizer, Engkau perlu 3 hal. Yang satu adalah orang yang membaptis. you need the person to be baptized, Lalu kemudian ada orang yang dibaptis. and you need the element into which to baptize the person. Lalu kemudian kita Ada perlu một người elemen báp di tem mana thì chúng orang ta cần tersebut phải là dibaptis. Now, cần when phải John có was những cái speaking, yếu he tố was để standing người in đó the được river báp tem. Jordan. Ketika Yohanes này, khi berbicara, Giăng dia nói, sedang ông đang berbicara đứng tại sông di Yordan. pinggir daripada sungai And Yordan. the Jordan River is a cold and a muddy river. Dan sungai Yordan Và adalah sông sungai yang Yordan airnya là một cái dingin sông dan kotor. đầy rất là And lạnh và sometimes nhiều people bùn. think Christianity is a cold and a wet religion. Dan kadang-kadang orang berpikir bahwa kekristenan Nhiều itu người adalah họ agama nghĩ yang rằng basah Cơ dan đốc nhân là một đạo giáo rất là gak enak. lạnh lùng Let me đến stand here từ and say there's phương Tây. nothing sedentary about Pentecost. Tetapi nggak ada sesuatu Nhưng mà yang để tôi buruk nói cho tentang quý vị rằng không có Pentakosta. điều gì lạ lùng I về believe lễ today, before của this tuần meeting cả. is over, Saya percaya sebelum Tôi tin rằng trước khi pertemuan buổi ini lễ này kết thúc, berakhir, that the Holy Ghost is going to come in a mighty Đức Thánh wind. Linh Roh sẽ Kudus đến. akan datang seperti angin yang luar biasa. I'm believing today for the fire to fall. Tôi Saya tin rằng percaya bahwa ngày hôm api nay itu akan Đức Thánh turun. Linh sẽ đến với lửa của Ngài. There is no escaping fire in the Bible. Kita nggak akan Không có bisa sự luput trốn dari chạy api di nào Alkitab. The God we serve is a God of fire and a God on fire. Allah yang kita sembah adalah Allah yang menghanguskan. The Bible tells us that our God is a consuming fire. Alkitab katakan bahwa Allah kita adalah Allah yang menghanguskan. A fire goes before him. Api yang berjalan di depan dia. When Ezekiel has a vision of God on his chariot throne. Ketika Yeskiel melihat bahwa Tuhan itu ada di dalam kereta apinya. He was wearing a beautiful garment. Dia mengenakan sebuah jubah yang luar biasa. Around ở his trên waist there was a beautiful girdle, a belt. Dan kemudian di áo dài pinggangnya lộng ada lẫy. sebuah ikat pinggang yang luar Beneath the biasa. belt he was on fire. Dan di bawah ikat ở dưới pinggangnya chân ada Above the belt api. he was on fire. Di atas pinggangnya dia berapi. Make no mistake about it, the God we serve is a God of fire and a God on fire. Jangan salah bahwa Allah Và yang Đức Chúa kita Trời mà sembah chúng ta adalah đang phục Allah vụ yang là Đức Chúa Trời berapi-api. của Jesus lửa is và the Đức Chúa Trời baptizer of đầy the Holy lửa. Ghost. Và Tuhan Yesus adalah Chúa Giêsu sẽ làm báp pribadi tem yang bằng Đức Thánh Linh. membaptis kita dengan Roh The Kudus. Holy Spirit is a spirit of fire. Roh Kudus Và adalah Đức Thánh roh Linh chính là api. Thánh Paul said, của quench lửa. not the fire of the Holy Ghost. Paulus Chúng ta katakan hãy jangan chờ đợi lửa redupkan của Đức api Thánh Roh Linh. Kudus. He makes his ministers flames of fire. Dia buat sẽ mang semua đến nhiều ngọn pelayan-pelayannya berkobar di dalam api. Elijah called fire from heaven. Elia Chúng ta memanggil thấy api dari Eli- surga. John the Baptist was a burning lamb. Yohanes Pembaptis gọi itu adalah lửa seorang từ yang thiên đàng. api yang membakar. Moses stood in the fiery bush. Musa melihat đến gặp api yang Chúa tại berkobar. bụi gai cháy. Shadrach, Meshach, Abednego. I didn't speak in tongues. Those were their names. Hallelujah. They stood in the fire and they Và were ba not người consumed. bạn của Sadrak, Daniel Mesak, dan đã Abednego mereka cũng berdiri di đứng trong tengah-tengah api yang lò berkobar. lửa hừng. And Jeremiah says, you put fire in my bones. Hallelujah. Dan Yeremia Và katakan Yeremia nói engkau rằng telah Chúa Ngài đặt menempatkan lửa api trong di dalam xương cốt tôi. tulangku. You know, ladies and gentlemen, you never need to advertise a fire. Saudara yang dikasih Tuhan, anh kita chị nggak em perlu ơi, chúng ta không bao giờ mempromosikan cần phải api. Fire is the quảng cáo most về lửa cả. self-advertising thing in the world. Api itu dia Đây akan là mempromosikan lửa dirinya chính là cái sendiri. điều When I mà was a chúng ta young không boy, cần phải if quảng there was cáo a với ai house on cả. fire, you didn't have to advertise it. Ketika saya masih muda, kalau Không ada cần phải loan rumah báo yang gì cả. terbakar Khi dengan mà tôi api, nggak còn perlu nhỏ tôi dikasih nhìn tahu thấy Just a banyak few ngôi orang. nhà minutes, đang many cháy. people will come. Hanya Và dalam chỉ hitungan trong menit 2 semua phút orang thôi pasti khi ngôi ngumpul nhà mà bị ngeliatin lửa cháy đó, kebakaran. If 2 you're a phút sau pastor thôi here, người ta sẽ Kalau đến đầy saudara ada quanh seorang căn hamba nhà đó, Tuhan người di ta sẽ tempat biết ini. về I'm nó. telling you, it's not the fancy programs in the church. Saya katakan bukan Các soal mục sư ơi, program tôi nói yang luar với biasa anh dalam chị em You gereja. rằng không just phải get yourself on không fire. cần Kita phải hanya có perlu một cái dipenuhi chương dengan trình api. hoành tráng lộng And lẫy people màu will mè nào ở come trong and hội watch thánh, you burn nhưng for chỉ God. cần Dan quý vị orang đầy akan lửa cho datang Chúa, berkumpul untuk quý melihat vị đầy saudara lửa cho dibakar Chúa. dengan api itu. This is my 34th year in full-time ministry. Ini adalah tahun Đây là năm thứ ke-34 saya 34 melayani full trong time cái di dalam chức vụ pelayanan toàn full thời I time. gian have của tôi. never seen a pastor on fire, pastor a dead church. Saya Tôi nggak chưa pernah bao giờ melihat thấy seorang một mục sư gembala đầy yang lửa nào cho berapi-api, Chúa mà lại tapi quản nhiệm một mục gerejanya sư mati, chết ở một saudara. hội If the thánh chết pastor cả. is on fire, the church is on fire. Come Kalau on. Nếu như mục gembalanya sư itu đầy on lửa thì hội fire, thánh pasti của quý vị cũng đầy gerejanya lửa. juga on fire. If the pastor is dead, the church is dead. Kalau Nhưng mà nếu gembalanya mục itu sư mati chết thì rohani, hội thánh cũng gerejanya chết. juga pasti mati. If the pastor is on fire, you can do one or two things. Kalau Nếu như mục sư gembalanya on đầy fire, lửa thì pasti các ada bạn dua có hal thể yang bisa làm được hai terjadi. điều. You either get on fire Antara bạn sẽ saudara được đầy ikut-ikutan lửa. terbakar, or you have to fire the pastor. atau saudara harus Hoặc là quý vị pecat sẽ phải gembalanya. Have chiến you đấu ever seen a man on chính fire mục sư của before? quý vị Pernah bằng nggak lửa. saudara melihat orang yang terbakar dengan api? I saw a man douse himself in kerosene on television. Saya pernah melihat di televisi orang yang menyiram dirinya dengan bensin. And then he put a match on him. Lalu kemudian
kemudian dia membakar dirinya.
He's on fire. Dia langsung terbakar, But you saudara. know what you see on the top of his head? Tetapi apa yang saudara lihat di atas kepalanya? You see a tongue of fire. Saudara bisa melihat itu api berkobar di And that's atasnya. exactly what happened on the day of Pentecost. Dan itu yang terjadi pada hari Pentakosta. 120 people on the upper room. 120 Chúng ta biết vào orang ngày di upper lễ room. ngũ tuần 120 người ở trên phòng Di cao. jam 9 pagi. The Lord God says, prepare 120 flames for 120 heads. Tuhan Và Đức katakan Chúa Trời đã chuẩn bị persiapkan 120 ngọn lửa cho 120 api cái đầu. untuk 120 orang. And when the day of Pentecost had fully come, Và Dan khi hari mà ngày lễ ngũ tuần Pentakosta đến, itu datang. the fire fell. Api itu turun. The Lửa Holy đến, Ghost came. Roh Đức Thánh Kudus Linh đến. turun. There was the sound. Lalu kemudian ada There suara. was the wind. Ada có âm angin thanh keras. vang dội, có cơn gió Tapi thổi ada ào api đến. yang besar. You say, Pastor, Mungkin kau how katakan, bạn can có I lẽ have nói, a mục flame sư, on my head? bagaimana saya bisa punya Nếu api di làm thế atas nào để kepala con có saya? được All ngọn you lửa trên need đầu to do con? is to have a head. Hallelujah. Apa yang saudara perlu persiapkan If hanya you have saudara a perlu head, you punya can have kepala. the Điều fire. mà bạn cần có để có lửa là bạn cần phải có một cái đầu. Nếu bạn có một cái đầu thì chắc chắn bạn sẽ có Di lửa. tahun ke-34 saya melayani full time. When I got baptized in the Holy Spirit, Ketika saya Khi dibaptis tôi dan được dipenuhi dengan Roh baptism Kudus, it was bằng the Đức Thánh game Linh, changer in my life. itu merupakan đã có một suatu cái sự titik thay đổi trong perubahan cuộc dalam đời hidup của I tôi. saya. got saved in 1974, Saya Tôi diselamatkan được tahun cứu vào năm 1974. 1974. but I was a half-hearted Christian. Tetapi pada waktu Nhưng itu tôi saya là một baru người setengah rất là hati ikut Tuhan. cứng lòng, years một cơ đốc later, nhân cứng 6 lòng. tahun kemudian, One foot in the Và năm- world, one foot in the kingdom. satu kaki di dunia, satu Tôi kaki cứ di đứng một kerajaan chân Allah. trong vương quốc của Chúa và There một was chân ở ngoài the thế move gian. of God in Singapore called the charismatic renewal. Satu kali ada satu Nhưng mà đã có một cái kegerakan phong di trào ân Singapura tứ yang xảy bernama ra tại Charismatic Singapore. Renewal. And there was a preacher in town. Dan pada waktu itu ada seorang pengkhotbah yang And I was datang. invited to the meeting. Dan saya waktu itu diundang untuk datang ke And pertemuan there I itu. was on a Friday night. Itu pada waktu Và Jumat. đó là Listen có to một this cái man buổi preach. nhóm ở Saya trong hội thánh mendengarkan pendeta ini berkhotbah. Oh my goodness, I never heard a vào man tối preach thứ like this sáu man. và Saya có nggak một pernah diễn dengar giả ada đã satu giảng orang và yang tôi chưa từng berkhotbah nghe một seperti dia. diễn My giả nào heart như was vậy trước đây. burning with Hati fire. Lòng saya của pada tôi waktu itu được đốt cháy berkobar với dengan lửa. api. I said to, he dismissed the meeting. Saya ketika dia bubarkan I pertemuan said itu, to my friend, is he coming back tomorrow? saya Và katakan khi kepada mục sư teman kết saya, thúc buổi apakah nhóm, tôi đã besok hỏi dia bạn của akan tôi, vậy mục berkhotbah sư này He có said, quay lại yes, so vào I ngày was mai there không? next day. Dan teman saya katakan, ya maka besoknya saya datang Saturday lagi. night, the church was packed with people. Hari Sabtu malam Và vào gereja tối itu thứ bảy penuh The dengan man orang. gets up to preach hội thánh again. Lalu đầy kemudian người orang itu và berkhotbah vị lagi. diễn giả đó vẫn lên giảng. Hati saya Lòng của tôi lại đầy berkobar lửa. And dengan I'll tell api. you this, I've never lost that fire. Dan sampai dari hari itu sampai Và tôi đã sekarang được saya nói tidak rằng pernah đừng bao giờ kehilangan api đánh itu mất lửa lagi. đó. I'm 64 this year. People have asked me, Pastor, do you want to retire soon? Saya Và khi mà berumur tôi 64 tuổi 64 thì mọi tahun người dan hỏi banyak tôi, orang mục sư ơi, berkata, có muốn apakah nghỉ engkau hưu akan không? retire? I'm in no mood for retirement. I'm in a mood for refinement. Hallelujah. Saya tôi bukannya là mau tôi không retire, có tetapi nghỉ hưu, saya nhưng mà mau tôi muốn đầy lửa dimurnikan. hơn nữa cho Chúa. When the preacher finished preaching, he said, everybody stand up. Ketika khi pengkhotbah mà itu vị diễn giả này selesai kết thúc berkhotbah, giảng, dia katakan semua orang buổi bangkit giảng berdiri. And I thì got up ông with bảo mọi người everybody đứng lên. else. Lalu kemudian pada waktu itu saya bangkit berdiri There dengan was, semua orang there yang was ada. a spirit of expectation. Lalu pada Có waktu một itu ada cái satu linh của atmosfer sự di mana mong kami đợi, hy berharap. vọng. Knew something was going to Saya happen. tahu Tôi biết pada điều waktu gì itu đó sẽ sắp sesuatu akan xảy ra. terjadi. We sang a chorus. Kita nyanyikan sebuah lagu. I never forgot this 44 years ago. Tôi Saya chưa nggak bao pernah giờ lupa nghĩ ini về điều này trong Halfway tahun through the lalu. chorus, những năm qua. Setengah daripada lagu the preacher itu. said this. He said, the Holy Spirit is here. Dan Và vị kemudian diễn giả nói rằng pengkhotbah itu Đức berkata, Thánh Roh Linh đang ở Kudus đây. ada di sini. And when he said that, it was like someone turned on the power switch in the room. Dan Và waktu khi mà vị dia diễn giả katakan nói như itu vậy thì giống như seperti có ai ada đó đang satu bật orang cái yang công tắc năng truyền menaikkan ở trong atau căn phòng. menyalakan satu power dalam ruangan Energized itu. by the power of God. Tiba-tiba kami Và seperti được tiếp dikuasai thêm oleh năng satu lượng bởi kuasa năng yang quyền luar của It Chúa. biasa didn't take a dari rocket Tuhan. scientist to know that God was in that room. Didn't take a rocket scientist to know that God was in that Tidak room. perlu ada orang yang Và đã terlalu cần một cái pintar giáo trị untuk bisa để biết tahu được bahwa Tuhan hadir Đức di Chúa Trời ruangan đang itu. ở A tại lady căn beside phòng đó. me falls to the ground. Ada seorang Đây là wanita cái di dấu sebelah chỉ, saya lalu cái dấu kemudian hiệu đó tiba-tiba những dia cái jatuh. người ở Started bên dropping cạnh to their tôi, knees. Lalu bên kemudian trái orang-orang bên mulai phải những cái người bersujud. ngã xuống, họ quỳ I xuống. raised my hands. Còn Saya chính angkat tôi thì tangan tôi saya. giơ tay I lên. said, God, I'm in a mess. Saya katakan Và tôi Tuhan nói rằng, hidupku Chúa ơi, berantakan. But if you touch my life, Con đang ở Tetapi trong kalau cái sự kau hỗn sama loạn aku, I will của give cuộc it to đời you. con. Aku akan Nhưng berikan mà nếu Ngài kepadamu. đụng chạm cuộc And đời I con, don't know con what sẽ dâng happened in cuộc those đời few con cho seconds. Ngài. Dan saya nggak tahu apa yang terjadi dalam detik-detik itu. but it was like the finger of God came and touched me. Tetapi Nhưng seperti mà ada tôi cũng không jari biết phải Tuhan nói yang như thế nào. menjamah saya. I could Nhưng có feel cảm this giác như fire ngón tay coming của Đức into Chúa me. Saya Trời dapat đến và merasakan chạm api itu Đức
ngón tay của Đức Thánh Linh đến chạm vào tôi và tôi cảm giác được lửa Lalu đầy dẫy trong tiba-tiba lòng của seperti tôi. aliran listrik The yang power of God berjuta-juta came volt. and rushed into me. Kuasa Đức Tuhan itu Thánh Linh, masuk dalam năng hidup quyền của saya. Đức The Thánh first Linh thing that đến và happened ngự was my trên tôi. legs went soft like jelly. Hal pertama yang Và lúc terjadi đó adalah thì kaki hai chân của saya tôi mềm tiba-tiba nhũn. lemes.
And I was on fire. Dan saya Tôi waktu itu đang đầy lửa berkobar cho dengan Chúa. api. Lòng của Cell tôi in đầy me felt lửa like cho it Chúa. was going to explode. Setiap sel yang ada dalam tubuh saya Tôi cảm seperti giác như pengen lòng của mình sắp meledak. bùng nổ. Jesus, my friends have said to me, Pastor, what does it feel like when the power of God comes into you? Teman Bạn của saya tôi cũng bertanya từng kepada hỏi saya, mục sư apa ơi làm thế rasanya nào kalau khi mà Đức Thánh kuasa Linh đến Tuhan thì itu cảm turun giác atas. như thế I nào vậy? said, go back home, unplug one of your appliances and put your finger in the socket. Saya katakan pulang ke rumahmu lalu cabut colokan yang ada di rumahmu lalu masukin tanganmu ke dalam lubang colokan itu. Jesus said, you shall receive power, P-O-W-E-R, power, when the Holy Ghost comes upon Yesus katakan tetapi engkau akan Yesus menerima nói rằng các ngươi sẽ kuasa nhận lãnh kalau năng Roh quyền. Kudus turun you. kata Ladies and gentlemen, Khi if Đức we're Thánh going to Linh win giáng trên các everyone ngươi, for các ngươi sẽ nhận Jesus, lãnh we năng need the quyền. power of the Holy Kalau Ghost. Hãy kita nói với mau Chúa memenangkan Giêsu, Chúa setiap Giêsu ơi, jiwa chúng con untuk cần năng Yesus quyền kita của perlu Đức Thánh kuasa Linh. Roh Kudus. We need the fire of the Holy Chúng con Ghost. cần Perlu lửa api của Đức Roh Thánh Linh. Kudus. Amen. Hallelujah. And Amen, we are going to hallelujah. complete the task. Kita hanya bisa menyelesaikan tugas itu. And we need the fire. Kita perlu api Tuhan. How many of you want the Chúng fire ta today? cần lửa Berapa của banyak Ngài. saudara yang mau Bao nhiêu menerima cần lửa api ngày Tuhan hôm nay? hari ini? Many years ago, there was an evangelist in my country. Beberapa tahun yang lalu ada nhiều seorang năm trước có penginjil một di dalam nhà negara truyền saya. giáo His trên name was đất nước Steve của Hill. tôi. Namanya adalah Steve Hill. And he was preaching in an arena like this. Dia pada Và waktu họ itu berkhotbah giảng di dạy trong một arena khán seperti phòng như ini. thế At này. the end of the meeting, he gave an altar call. Lalu di Và tengah-tengah ở giữa pertemuan itu buổi dia nhóm kasih thì altar ông call. ta A đưa young ra một man lời came kêu to the gọi. front. Ada Và seorang có muda một người maju thanh ke niên depan. trẻ And bước his lên hands were trước. raised. Dan tangan anak muda Rồi itu giơ tay diangkat ke lên. Steve Hill atas. took his finger and put it on the man's Và lúc chest đó like thì this. Dan nhà Steve truyền Hill giáo Tim Hill mới dùng tunjukkan ngón tay chạm jarinya đến di ngực của dada anh daripada ta anak And he muda said, itu. fire! Dan dia và nói katakan rằng api. lửa. And the man goes down. Lalu kemudian anak muda itu But as jatuh. he's going down, Dan ketika dia jatuh, Và he rồi feels người a burning trẻ đó sensation ngã on his xuống. chest. dia merasakan Và khi satu người trẻ đó ngã sensasi di xuống, anh dadanya. ta And he cảm giác hears được the lửa trên ngực sound. của Dan mình. dia mendengar Và anh ta satu nghe Like when you được một put âm two eggs thanh on a hot frying pan. Seperti sedang masak dua telur di kuali kita. When he goes back home, Ketika dia pulang, takes off his shirt, dia buka khi anh bajunya. ta where trở the về preacher nhà, put his finger, Di tempat anh di ta cởi mana quần áo Steve Hill cởi áo taruh của mình jarinya, ra. there was a burn mark. ada Và satu ngay tanda cái vị trí mà vị terbakar di diễn giả đặt kulitnya. ngón tay trên ngực của anh ta thì có một cái dấu bị bỏng màu đỏ. Fire. Đó chính là lửa của Chúa. Có bao nhiêu người cần lửa In của Ngài? 1998, Di tahun 98, I had the privilege of meeting the German evangelist Reinhard Bonnke for the first time. saya punya kesempatan năm untuk 19- ketemu dengan 1998 penginjil tôi có được Jerman đặt ơn Reinhard được Bonnke gặp untuk gỡ pertama mục sư kali. Reinhard As a young Bonnke. pastor growing up, he was my hero. Pada Và waktu tôi saya đã nói muda với dan mục sư đó là bertumbuh, dia khi mà adalah tôi được pahlawan lớn lên saya. thì If there mục was sư anyone I Reinhard want to Bonnke preach giống như like, là I was- người I anh wanted hùng to của preach tôi. like Tôi muốn Reinhard. được Kalau ada giảng giống seseorang như yang Reinhard ingin saya Bonnke. berkhotbah, itu adalah seperti Reinhard And Bonnke. here's just a little fact. He graduated from a Bible college that we purchased. Come on. Dan ini adalah fakta di mana dia lulus dari sekolah Alkitab yang kami beli sekolah Alkitabnya. I'm driving to the lunch. Saya pada waktu itu sedang menyetir untuk I'm menuju ke excited. makan siang. I'm excited as I am nervous. Saya Và bersemangat khi vào tetapi buổi trưa saya đó, khi juga mà tôi agak lái xe, nervous. tôi vừa And when I phấn get khởi there, cũng vừa Dan bối waktu rối. saya sampai di There were sana, 8 people. ada 8 Ngay tại orang. buổi ăn And we trưa sat đó khi round the tôi đến, table. Lalu kita có duduk khoảng di 8 meja người, bulat. chúng tôi ngồi And quanh Brother bàn. Bonnke started talking about Africa. Lalu Pastor Bonnke Và mulai mục sư berbicara Reinhard tentang Bonnke bắt đầu Afrika. nói About halfway về châu in the Phi. lunch, Lalu tengah-tengah daripada makan siang itu, I plucked out the courage saya mulai mengambil satu and I keberanian. raised my hands. Lalu saya angkat tangan I saya. said, sir, Saya katakan, could you "Sir, explain something to me? bisa Và nggak vào tolong giữa buổi trưa thì jelaskan tôi đã sesuatu chịu kepada không saya?" nổi, tôi giơ tay lên và nói mục sư ơi, mục sư có thể giải thích điều này cho tôi I'm không? an inexperienced pastor. Saya nggak punya banyak pengalaman. And I want to understand how the anointing works. Saya Và mau tôi mới mengerti nói rằng mục gimana sư ơi, caranya tôi pengurapan itu cũng là một bekerja. mục sư và And tôi my muốn goodness, hiểu that được man sự started sức giàu preaching có ý at nghĩa the như thế table. nào. Lalu kemudian Và ngay tiba-tiba lúc đó thì Pastor mục Bonnke sư mulai berkhotbah Reinhard Bonnke di bắt tempat đầu makan giảng siang. ngay Whether tại it's lúc đó. 8 people or 800,000, he is the same. Dia Và entah di mục depan sư 8 Reinhard orang Bonnke atau di giảng cho depan 8 ribuan người orang, cũng giống dia như tetap giảng cho berkhotbah 8.000 dengan cara người. yang I sama. asked the Dù second 8 người hay question. 8.000 Lalu người thì kemudian mục sư saya vẫn giảng tanya y như vậy. pertanyaan kedua. Now he's on fire. Sekarang dia sudah berapi-api. I asked the third question. Saya bertanya pertanyaan yang ketiga. Now he's ready to give an altar call. Dan sekarang dia sudah siap untuk memanggil altar call. And I remember, I never forgot that day. Dan saya nggak pernah Và bisa tôi chưa lupakan bao hari giờ He itu. quên looked ngày at hôm me đó. across the table. Dia lihat kepada Mục mata sư saya. nhìn He said, tôi young man, Dan I dia want to trên cái pray bàn for ăn you. đó. Dia katakan Và mục sư anak nhìn tôi muda và saya nói mau rằng hỡi người mendoakan thanh And he niên này laid tôi muốn hands on cầu me. nguyện cho Lalu anh. kemudian dia Rồi tumpangkan mục sư tangannya. And đặt he tay said, trên many a tôi. call. Dan dia katakan banyak yang Few dipanggil. are
chosen. Một Hanya số nói sedikit rằng yang nhiều người dipilih. được nhiều người được gọi nhưng ít người được chọn. Và Đức Chúa Trời nói rằng ta chọn con. memilih I engkau. don't know what happened in those
those few moments. Và Dan tôi saya không nggak sadar apa còn yang biết những terjadi gì pada waktu xảy itu. ra But trong there giây was phút an đó nữa. impartation. Tetapi Đó là một cái terjadi sự chuyển đổi, impartasi. chuyển I giao. drove back home Saya Rồi kemudian tôi lái pulang xe ke về rumah. nhà. and I thought to myself, Lalu saya Tôi mulai tự nghĩ, berpikir, Lord, I didn't feel anything. saya Chúa katakan ơi, con Tuhan, không saya cảm nggak nhận được merasakan gì I cả. didn't apa-apa. feel any fire. Saya Con nggak không cảm merasakan nhận ada được lửa gì api cả. yang turun. My goosebumps didn't come up. Saya nggak merasa Con cũng không có merinding. nổi I da didn't gà gì shake. cả. Saya nggak berubah. Is there something wrong with me? Apakah Có ada cái điều gì sesuatu sai yang trật ở salah trong con dengan sao? diri That the saya? greatest evangelist I know Ada seorang penginjil yang luar just laid hands biasa. on my head. Baru Một saja vị menumpangkan tangannya And atas I Nhà diri didn't một saya. nhà feel truyền anything. giáo Tetapi nổi saya tiếng nggak tuyệt vời merasakan vừa apa-apa. mới đặt I went tay back trên con home. mà Lalu bây giờ kemudian con saya không cảm pulang. nhận được Open gì my cả. Bible. Saya buka Alkitab. Rồi tôi trở về Came nhà, alive. Lalu kemudian mở kinh bam, thánh ra. itu mulai hidup. I started praying. Saya mulai Tôi bắt đầu berdoa. cầu Oh, my nguyện. prayer life started firing up. Lalu Bắt đầu kemudian lời cầu nguyện kehidupan của tôi doa bắt đầu saya đầy mulai lửa. berapi-api. And then I realized something, ladies and gentlemen. Dan kemudian saya baru sadar, saudara. I caught something from that man. Saya Và menangkap rồi tôi cảm sesuatu nhận dari được một orang điều itu. hỡi quý vị. I Tôi đã caught something nắm from được that man. điều gì Saya đó. Tôi đã menangkap nhận lấy được sesuatu điều dari gì đó Pastor từ Bongki. And this is what's going to happen in một this sư Rehab conference. Dan Bongki. ini yang akan terjadi di Và điều dalam đó cũng conference sẽ xảy ini. ra tại đại hội này. Listen, you are going to catch something from this conference. Quý vị Saudara cũng akan sẽ menangkap bắt lấy được sesuatu điều gì đó, dari nhận lấy conference được ini. điều We gì might đó not từ đại feel hội it. này. Mungkin saudara Chúng nggak ta có thể rasakan không itu. cảm nhận được. Saudara mungkin Chúng ta có nggak thể lihat không nhìn itu. But we thấy được. don't live by what we see or by Nhưng mà what we chúng ta feel. không We live sống by what we believe. theo những gì Tapi chúng kita ta bukan thấy, theo hidup những dengan gì apa chúng ta yang nhìn, kita lihat nhưng dan chúng ta kita sống theo những rasakan, gì chúng ta tetapi tin. apa yang kita percayai. And then you're going to go back to your towns and cities and villages Rồi and quý vị homes. sẽ quay trở Lalu lại saudara với nanti thành akan phố, pulang với ke kota nơi mà quý saudara vị atau đang ke ở. tempat saudara. And when you go back home, you're going to realize something has changed on the Dan inside of you. ketika engkau Và khi quý vị pulang, engkau akan quay trở sadar về bahwa nhà, quý vị sẽ sesuatu nhận ra được có điều gì đó đã thay đổi từ bên trong của quý vị. That you're no longer the same again. Quý bahwa vị sẽ saudara không nggak còn sama đời sống lagi. như cũ nữa. You know, let me close with this and we're praying. Saya akan tutup dengan Hãy ini để dan tôi akan kết thúc với điều berdoa. này và sau đó Every chúng ta cầu great nguyện. revival has a battle cry. Setiap revival yang besar selalu ada sorak Mỗi pertempuran. cơn phấn hưng đều The có một cái sự Moravians kêu said cầu đặc that the biệt của Ngài. lamb may receive the reward for his suffering. That the lamb may receive the reward for his suffering. Dan biarlah Chúng kiranya ta biết rằng anak chiên domba con Allah itu cũng nhìn thấy menerima được phần thưởng pujian vì sự untuk chịu khổ segala của Ngài. penderitaannya. John Knox of Scotland says, "Give me Scotland or let me die." John Knox katakan, berikan aku jiwa-jiwa atau aku dengan mati. In the Great Hebrides revival of the coast of Scotland, they said, "Rend the heavens, Lord, and come down." Dan Ở di trong dalam cơn phấn hưng revival ở tại Scotland Scotland, dikatakan họ Tuhan cũng kêu cầu Chúa turun rằng: ke Chúa ơi, xin tuôn đổ Scotland. thiên đàng The xuống dưới Salvationists đất này. said, "Lord, send another Pentecost." Salvation katakan, Và ở trong- kirimkan Pentecost lagi. But I love what the Welsh revival, the battle cry of the great Welsh revival, send the Holy Spirit now for Và ở trong nhiều cơn Jesus' phấn hưng khác, sake. người ta nói rằng: Chúa ơi, Hallelujah. xin Tetapi sai ngày dalam lễ mụ Welsh tuần đến. revival Và dikatakan, Chúa ơi, ở trong kirimkan những đại Roh hội này Kudus chúng ta kêu cầu rằng: untuk Chúa ơi, xin sai kepentingan Đức Thánh Linh Yesus của Ngài đến nơi Kristus. There này. are many young people here. I prophesy to you. Ada Có rất là banyak nhiều người anak-anak trẻ muda tại nơi yang đây và tôi bernubuat. muốn nói tiên tri với quý You vị. don't need a tongue of fire to preach. Quý vị không Saudara cần nggak một perlu cái lidah lưỡi yang đầy lửa để giảng. terbakar untuk berkhotbah. All you need is a tongue of flesh. Yang kita Tất cả perlukan những gì quý vị adalah cần là một lidah cái daripada lưỡi daging. To a vật tongue of lý này. fire. Come on. You don't need a silver tongue to preach. You only need a tongue of flesh that's connected to a tongue of fire. Saudara tidak Chúng ta perlu không cần lidah một cái lưỡi bằng roh vàng, bằng untuk bạc. berbicara, Nhưng mà tetapi chúng ta saudara cần perlu một cái lidah lưỡi daging vật yang lý, và cái terhubung lưỡi đó phải dengan được kết nối với lidah cái apinya lưỡi Tuhan. bằng Come lửa on. để How many of giảng you lời want the của Chúa. fire? Berapa banyak saudara yang ingin api? How many of you want the fire? Berapa Có bao banyak nhiêu saudara người trong ingin chúng ta api? muốn lửa? I'm telling you this today. Saya Tôi muốn nói katakan với quý vị Keep ngày the hôm nay, fire burning. The fire will keep you burning. kalau engkau nếu như menjaga quý api vị Tuhan giữ cho lửa berkobar, luôn maka cháy thì api chính itu lửa đó akan sẽ giữ cho quý vị terus-menerus luôn cháy. berkobar. We need the fire if every soul on this planet is going to hear the gospel. Chúng Kita ta perlu cần api lửa Tuhan supaya để rồi từng setiap linh jiwa hồn ở di trên dunia đất này ini sẽ được nghe phúc âm. mendengar Injil Tuhan. If you want the fire, please get up on your feet right now. Kalau Nếu engkau chúng ta mau muốn api itu lửa, bangkit want you berdiri di đứng tempat lên. di mana saudara I want berada. you to wait in expectation for what's about to happen. Saya Tôi mau muốn quý saudara vị hãy berharap mong dengan đợi, có một hati sự mong đợi về những điều sungguh-sungguh sắp apa xảy yang akan ra. terjadi I want berikutnya. you to lift your hands to God. Saya mau Tôi muốn saudara quý vị hãy mengangkat giơ tay tanganmu của mình kepada lên với Tuhan. I Chúa. want you to take a deep breath. Tôi muốn quý vị hãy hít thở Mulai sâu bernafas, tarik nafas And I dalam. want you just to relax. Saudara và hãy relax. thoải And we're mái. going to pray for the Holy chúng ta Spirit cầu and the nguyện fire to fall. Dan lửa kita của akan Thánh Linh minta tuôn agar đổ. Roh Kudus dan api itu turun.
Many of you are going to feel the fire. Beberapa di antara Rất là saudara nhiều akan người It's sẽ going to be merasakan on your cảm nhận. head. It's going to be on your hands. sẽ cảm nhận akan ada được di atas lửa ở trên kepala đầu saudara quý dan vị. di tangan saudara. Just say, God, I want the fire. Và hãy Katakan nói với Chúa Tuhan, rằng Chúa ơi aku con perlu muốn God, lửa. I want the fire, Aku Lord. Chúa ơi ingin con muốn apimu. lửa. I want to burn for you, Aku Lord. muốn mau được bùng cháy cho terbakar Ngài. untukmu Tuhan. I want to burn for you, Jesus. Aku mau Con muốn được terbakar bùng untuk cháy cho Chúa Engkau Giêsu. Come on, lift up your hands and Angkat worship just for tanganmu a few dan sembah moments. Tuhan. Hãy giơ tay If you lên và can thờ pray in phượng tongues, pray in Ngài. the Spirit. Nếu chúng ta có thể cầu nguyện tiếng mới hay cầu nguyện tiếng mới. Come on, say, Lord, send the fire. Katakan Tuhan kirimkan Send the api itu. fire. Chúa ơi xin sai lửa đến. Thánh Linh ơi xin sai lửa đến. Send the fire, Lord, today. Xin sai lửa đến ngày hôm nay Chúa ơi. We need fire power. Kami perlu Chúa ơi kuasa chúng dari con api. cần năng lượng. Hallelujah, Jesus. The power of God is, the presence of God is in this place. Sự hiện diện của Chúa ngay tại nơi này. Is in this place right Sự now. hiện diện của Lift Chúa up ngay your tại nơi hands. này. Hãy giơ tay lên. Hallelujah. Are you all ready? Saudara siap? I want you to be in expectation. Saya mau Tôi muốn quý saudara vị hãy harapkan sẵn ini. sàng. Tôi muốn quý vị hãy có một sự mong Roh đợi. Kudus, We Thánh Linh honor you ơi, today. chúng con kami tôn vinh hormati Ngài ngày hôm nay. Engkau We Tuhan. honor you today. Kami tôn vinh menghormati Ngài ngày hôm Engkau. nay. Jesus, you are the baptizer of the Holy Spirit. Yesus, Chúa Giêsu ơi, Ngài sẽ báp tem bằng You Phúc are Thánh the Linh. baptizer of the Holy Ghost and fire. Chúa ơi, Ngài sẽ là đấng báp tem bằng Phúc Thánh Linh và bằng And lửa. right now, Dan Và saat ngay lúc ini, này, in the name of trong danh của Jesus. Chúa Giêsu, In the name of danh của Jesus. Chúa nama Giêsu, Yesus, In the name of danh Jesus. của Chúa nama Giêsu, Yesus, In the name of Jesus. trong danh của Chúa Giêsu, In the name of Jesus. trong danh của Chúa Giêsu. Fire! Lửa, Fire! lửa. Fire! Send the fire, Lord. Chúa ơi xin sai lửa đến. Hallelujah. Send the Holy Ghost. Xin sai Thánh Linh đến. Jesus sake, hallelujah. Receive, receive, Hãy nhận lãnh, hãy receive. nhận lãnh. Fill. More. Hơn nữa. Now. Ngay bây giờ, ngay bây giờ. Release Hãy the fire. khai phóng lửa Release của the Ngài. fire. Lepaskan apimu, Tuhan. Come on. Receive. Nhận lãnh. Hallelujah, Jesus. Release the fire. Lepaskan Release the api itu. fire. Khai phóng Release lửa the của fire. Ngài. Release Khai the phóng lửa fire. của Ngài. Come on, hallelujah. Receive, hallelujah. Fire. Fall. Lửa. Fall. Send the wind, send the rain, send the Holy Ghost now. Xin Ngài hãy sai cơn gió của Ngài đến, sai Đức Thánh Linh đến. Jesus, hallelujah, Jesus, hallelujah. Hallelujah, Jesus, hallelujah. Come on, worship, Hãy thờ phượng Chúa. Jesus, hallelujah. Send the wind, send the fire, send the fire. Sai gió của Ngài đến, sai lửa đến. Sai lửa đến, sai gió đến trên thế hệ trẻ, trên thế hệ trẻ. Release. Lord, empower us, Lord. Empower us today. Chúa ơi, xin thêm năng quyền cho chúng con. Hallelujah. Can we just have one song and then I'm done? Just one song. Somebody help me with this, please. Hallelujah. Xin hãy lên hướng dẫn một bài hát. Và sau đó tôi sẽ kết thúc. Hallelujah. Shikarababasoterebe. Hallelujah. Come on, everybody, just keep on praying. I'm done in a few moments. Just keep on praying. Hallelujah. Terus berdoa, Jesus. saudara, terus berdoa, terus berdoa. Quý vị xin hãy cầu nguyện. Xin cứ tiếp tục cầu nguyện. Come on, just keep on praying. Don't stop. Press in. Get deeper into this river. Get deeper into this river. We want the Holy Ghost. We want the Kami fire. inginkan Roh Kudus-Mu Tuhan. Tiếp tục trong sự cầu nguyện. Chúng ta muốn lửa, chúng ta muốn Đức Thánh Linh. Thánh Linh ơi, xin đến đây. Fill me again with the
Kami menghormati Engkau Roh Kudus. Haleluya. Tuhan memanggil Engkau. Hallelujah. Amen. Amen. Let's give the Lord a big praise offering. Berikan Let's tepuk honor tangan the yang Holy meriah Ghost. bagi Tuhan Yesus. God Haleluya. bless you. Tuhan memberkati saudara. God bless you. Have a great conference. Amen. Thank you very much. Haleluya. Shalom everyone. Shalom everyone. Mari sambil bangkit berdiri bersama-sama. Let's stand up on our feet. Let's worship Him. Woo! Everybody shout hallelujah. Woo! Bisa sama-sama serukan hallelujah. Are you ready to praise God? Come on, clap your hands together. Hey. God is on our side. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus. Carrying our burdens, covering our shame. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Say, I will live, I will not die. The resurrection power of Christ alive in me.
positive, keep me sad. Nothing is impossible to you, like I surrender.